chào các bạn. Video này mình sẽ nói về chữ và các hiệu ứng chữ trên Canva. Để có thể viết chữ lên một thiết kế thì bạn sẽ vào phần văn bản. Và ở đây thì Canva đưa ra rất là nhiều những cái phông chữ và kiểu chữ để bạn có thể lựa chọn. Và bạn sẽ lướt để tìm một cái phông, một cái kiểu chữ phù hợp. Đây ví dụ như mình chọn cái này. Cái này mình sẽ bấm vào đây để thay đổi những cái thành phần ở trong chữ này. Ví dụ như là Happy New Year. Kéo dài ra để điều chỉnh. Bỏ bên trên này mình thay là 2022 đi. Đấy, thì bạn đã có thể thay thế và có được một cái chữ khá là đẹp. Bạn có thể đổi màu cho chữ này. Đổi màu cho to nhỏ lại tùy thích. Nhưng trên thực tế thì thường là mình sẽ không có dùng những cái mẫu có sẵn này vì nó không phù hợp với lại bản thiết kế của mình, mà mình sẽ để có thể thiết kế thì mình sẽ chọn một cái thêm tiêu đề này. Mình viết chữ thêm tiêu đề, ví dụ như là tùy chỉnh cái chữ này để nó phù hợp với lại cái mục đích thiết kế của mình. Chữ này thì bạn sẽ có thể làm những gì? Đó là thứ nhất là bạn có thể đổi màu. Bạn có thể cho đậm thì bấm vào chữ B ở đây. Bạn có thể thay đổi kiểu chữ này. Ví dụ đây, thay đổi. Đấy thì bạn thấy là nó đang thay đổi mẫu thì nó sẽ bị lỗi, đúng không? Thay đổi sang cái kiểu chữ mà nó không được Việt hóa thì nó sẽ bị lỗi. Thay đổi kiểu chữ này. Đấy, thì một số phông chữ trên Canva thì bị lỗi phông, nhưng chỉ có phần ít các mẫu chữ trên Canva là sẽ không bị lỗi. Bạn bấm vào nút 3 chấm này thì bạn sẽ thấy đây là các thao tác để mình có thể thực hiện với chữ này. Cho nghiêng, gạch ngang thì bấm vào chữ U này. Nút này để làm gì? Nút này là nó sẽ biến đổi cái chữ này thành là viết hoa. Bấm vào đây tiếp thì nó sẽ thành là viết thường. Ở đây là đang ở giữa, đúng không? Đấy, mình bấm vào đây thì nó sẽ điều chỉnh ở trong cái khung này này. Ở đây khung này nếu bấm vào đây thì nó sẽ về lề về bên tay trái. Bấm tiếp lại đây thì để nó sẽ căn hai lề. Này nó sẽ sang phải và mình để nó ở giữa. Cái này là để khi viết ở dạng danh sách. Viết dạng danh sách, bấm vào đấy thì nó sẽ cho ra cho bạn một cái chấm tròn như này. Vào đây bạn viết tiếp chẳng hạn thì nó sẽ ra một cái danh sách. Vào tiếp vào đây. Đây là để giãn cách chữ bạn nhé. Bạn bấm vào này. Bạn thấy ở đây có chữ là giãn cách chữ đang là 0. Vậy thì giãn cách chữ là cái gì? Mình sẽ thử thay đổi này. Đấy, bạn thấy không? Tức là giãn cách chữ, những chữ ở trên cùng một dòng nó sẽ cách xa nhau ra, hoặc là thu hẹp lại tùy theo mong muốn của bạn. Còn ở bên dưới là khoảng cách dòng. Khoảng cách dòng là gì? Là khoảng cách giữa những dòng này. Bây giờ mình sẽ cho nhỏ lại là 1,2. Đấy thì tự khắc là khoảng cách giữa các dòng này nó sẽ thu hẹp lại. Tiếp theo thì mình sẽ nói với các bạn về các hiệu ứng chữ. Mình thêm một chữ vào đây. Và mình đổi cái phông này một chút. Đấy. Bây giờ mình sẽ chỉnh các hiệu ứng cho chữ này nhé. Các bạn bấm vào nút 3 chấm này. Sau khi chọn cái chữ này xong thì các bạn bấm vào nút 3 chấm và có chữ hiệu ứng ở đây.
bấm vào. Thì đây nó đang ở đầu tiên là cung đầu tiên là không hiệu ứng, thứ hai là hiệu ứng bóng. Vậy thì hiệu ứng bóng mình sẽ thử cho cái này một màu nền đi. Trước tiên là cho màu nền của chữ này màu hồng nhạt nhạt nhỉ, hồng nhạt một chút. Rồi hiệu ứng chữ này, cho chữ này màu đỏ này. Đấy thì các bạn sẽ nhìn thấy cái hiệu ứng của nó được rõ hơn. Vào nút 3 chấm này, hiệu ứng này, hiệu ứng bóng này. Mình thử nhá, bóng này, đấy. Thì nó sẽ có tạo nên cái bóng mờ mờ ở dưới này. Mình cho nó cho cái chữ di chuyển này, thì cái bóng này nó sẽ càng di chuyển dần ra phía sau hơn. Đấy, nó tạo nên cái sự, nó sẽ nhìn rõ cái bóng hơn. Rồi. Hướng này là bạn bấm vào đây nó sẽ thay đổi hướng này. Hướng này nó sẽ lệch lên phía trên nếu bạn để vào về nút âm. Còn nếu cho cái số nó tăng lên thì nó sẽ bóng về phía dưới, cái hướng của bóng nó sẽ về phía dưới. Màu của cái bóng các bạn nhé. Thì ở đây cái màu này nó sẽ có cái màu mà tương đương với lại cái chữ. Mà cái màu của chữ này thì mình có thể thay đổi cái màu này đi. Ví dụ mình để sang màu xanh. Đấy. Đấy thì các bạn nhìn có rõ không? Đây. Đấy là cái hiệu ứng về bóng. Cái độ trong suốt. Độ trong suốt của bóng là gì? Ví dụ như là mình cho tăng lên thì độ trong suốt này nó sẽ, bạn sẽ thấy là nó dày lên. Còn mình cho nó nhỏ lại thì độ trong suốt nó sẽ mờ đi. Nhưng mà cái độ trong suốt này và cái làm mờ này thì nó khác nhau như thế nào? Đấy, cái làm mờ này là nó làm như kiểu bị xóa nhòe đi. Đấy, còn cái trong suốt này thì nó vẫn giữ nguyên được, vẫn giữ nguyên cái hình dạng đấy. Nó giữ nguyên hình dạng của cái bóng nhưng mà nó là bị nhạt đi. Rồi, vậy là xong cái hiệu ứng về bóng. Tiếp theo mình sẽ thử, mình sẽ làm một hiệu ứng khác. Hiệu ứng tiếp theo là hiệu ứng nâng lên. Hiệu ứng nâng lên này thì giúp bạn tạo được chữ 3D nhé. Đây, bạn hãy bấm vào cao nhất. Mình sẽ có cảm giác là cái chữ này nó nâng lên. Mình sẽ đi đến một hiệu ứng tiếp theo. Đó là hiệu ứng rỗng. Rỗng này. Đấy. Rỗng thì ngay khi bạn bấm vào chữ rỗng thì bạn thấy luôn là bên trong này, bên trong của chữ này nó đã màu nó biến mất đúng không? Độ dày. Khi bạn tăng độ dày lên thì cái đường viền ở bên ngoài nó cũng đậm lên theo. Để cho nhạt đi thì nó cũng nhạt đi. Rồi, tiếp theo. Mình sẽ ghi xuống dưới này. Các bạn có một thao tác này, các bạn phải bấm vào đây, bấm Ctrl C để copy và xuống đây. Sang trang 2 bạn bấm Ctrl V để dán. Thì hiệu ứng tiếp theo của chữ này là gì? Là đổ bóng. Đổ bóng là như thế nào? Bấm thử này. Đấy, thì bạn thấy là nó có một cái bóng ở bên, tạo nên một cái bóng ở bên trong của chữ đúng không? Nếu bạn muốn tạo cái bóng, nó tạo cái hiệu ứng hơn thì bạn có thể dịch chuyển này. Thì cái độ dày của nó sẽ trở nên mỏng hơn. Cho xuống này. Hoặc là tăng lên này. Đấy. Cái bóng nó sẽ mờ đi khi bạn cho nhỏ lại và đậm lên khi bạn cho tăng lên. Mình thấy thường thì cái này mình thấy ở chính giữa vẫn là đẹp nhất. Di chuyển, hướng di chuyển của bóng chữ. Hướng di chuyển của bóng chữ. Đây, khi bạn tăng lên thì bạn thấy là cái bóng nó đang dần dần rời khỏi cái chữ, đúng không? Nên nó đang dịch chuyển dần rời khỏi cái chữ.
Bạn để về phía, để lại ban đầu, hoặc là di chuyển như này. Di chuyển như này thì nó sẽ trở nên nét hơn. Nếu mà cho về phía không, nó trở nên cực kỳ nét luôn. Và hướng của bóng chữ thì bạn tiếp tục cho tăng lên về phía dương. Màu này, màu của bóng bạn thể thay đổi một cái màu vàng đi đấy, thì cái bên ngoài nó sẽ là màu của chữ. Bạn thay đổi màu ở bên ngoài ở đây này đấy, còn bên trong thì nó sẽ là màu của cái bóng ở bên trong. Bạn thay đổi ở đây, chữ màu xanh, bên trong màu xanh, bên trong màu này đấy đấy. Tiếp theo mình sao chép cái chữ này nhé. Đây, bấm vào nút sao chép chữ. Mình sẽ thử một hiệu ứng khác cho chữ này, đó là vang. Vang thì các bạn nhìn vào đây này, đây sẽ thấy là có tới hai cái bóng liền. Nó cũng là một cái hiệu ứng để tạo sự nâng lên, tạo 3D. Bạn bấm nút di chuyển này thì cái bóng này nó cũng sẽ, bạn thấy không, nó tạo nên cái hai cái lớp ở phía sau đấy. Đưa về một thì là sẽ không còn hiệu ứng nữa, và tăng lên này đấy, tăng lên thì bóng tạo ra rất là dày luôn. Hướng này là hướng của cái lớp bóng này. Đưa âm xuống này thì nó sẽ dịch chuyển lên phía trên, và đưa sang đây thì nó dịch chuyển sang bên trái này. Ở chính giữa thì thường là bóng sẽ đi xuống phía bên dưới. Màu cũng vậy, màu của bóng đây, chọn màu hồng. Ở đây thì màu hồng là bị trùng với màu nền đúng không, thì sẽ không nhìn thấy. Đây mình chọn màu vàng đấy. Rồi tiếp theo thì còn một hiệu ứng nữa. Bấm vào hiệu ứng này. Một hiệu ứng nữa đó là đây, đó chính là uốn cong. Khi bạn bấm vào uốn cong thì cái chữ này nó bị cong đi như thế này. Đây, bạn kéo xuống có chữ góc uốn này. Chữ cong này là, đây là cong, gọi là cong, đây, cong 100 luôn đấy, thành hình tròn luôn đấy. Còn nếu bạn giảm đi thì nó sẽ giảm cái mức độ cong đi đấy. Còn nếu bạn kéo về phía âm, về phía trái, kéo cái thanh này về phía trái thì nó sẽ cong ngược lại đó. Kéo hẳn như này thì cong ngược hẳn lại đấy. Như vậy là mình đã giới thiệu xong cho bạn toàn bộ về các hiệu ứng chữ trong Canva. Hiện tại Canva đã có thêm tính năng chuyển động của chữ phục vụ việc làm video. Bạn bấm vào hình động thì sẽ hiện ra đây là các hiệu ứng của chữ. Ví dụ chữ đầu tiên mình chọn là hiệu ứng khối. Chữ thứ hai mình chọn hiệu ứng nhịp thở. Chữ này, chữ thứ ba mình chọn hiệu ứng gõ dần. Bên dưới chữ này mình chọn tiếp hiệu ứng quay. Chữ này mình chọn hiệu ứng hiện. Và chữ này mình chọn hiệu ứng nhào lộn. Rồi bây giờ mình sẽ bấm để chúng ta cùng xem các hiệu ứng này hoạt động nhé. Ngoài ra thì bạn còn có thể vào chữ hoạt ảnh trang. Ví dụ mình chọn trang này, mình vào chữ hoạt ảnh trang và mình bấm chữ khối. Mình bấm nhịp thở, ví dụ mình chọn cái nhịp thở này thì tất cả ba cái chữ, và nếu ngoài những cái chữ này ra thì những thành phần khác của trang nó cũng sẽ nó cũng có hiệu ứng này.
Để thiết kế được nhanh thì bạn cần nắm được đâu là những phông chữ không bị lỗi trong Canva. Nếu bạn là người mới bắt đầu thì thường bạn sẽ phải dò tìm rất lâu trong hàng nghìn những mẫu chữ như thế này. Vậy thì để giải quyết vấn đề đó thì mình đã tổng hợp hầu hết các phông chữ Việt hóa và bạn có thể sử dụng mà không bị lỗi phông. Mình để một đường link ở phía bên dưới của video này. Khi bạn click vào đường link đó thì chị sẽ cho ra trang Canva như thế này, và đây là tổng hợp những phông chữ Việt hóa không bị lỗi. Thì ở phía bên tay trái là những chữ mà đậm, và càng về phía bên phải thì chữ càng nhạt dần đi, và bạn có thể tìm thấy những chữ nghiêng và chữ viết tay ở phía bên dưới của bảng này. Vậy sử dụng bảng này như thế nào? Giả sử đây là trang thiết kế của bạn. Ở bên trang này bạn nhìn thấy bạn ưng một kiểu chữ nào, ví dụ như là kiểu chữ này. Bạn chỉ cần kích vào đó, bấm Ctrl C để copy và bấm vào thiết kế của bạn, chuyển sang bấm Ctrl V là có thể sử dụng được, không bị lỗi phông. Nếu trong quá trình làm bạn gặp những kiểu chữ nào đẹp thì bạn có thể bấm vào nút thêm trang ở đây và thêm những kiểu chữ đó, bổ sung vào đây. Chữ không bị lỗi Việt hóa hoặc những kiểu chữ đẹp mà bạn thích dùng thì bạn cũng có thể bổ sung vào đây. Rồi, chúc các bạn có những kiểu chữ thật là đẹp mắt nhé. Trong quá trình bước chân vào thế giới của designer, bạn sẽ được cho hoặc được tặng rất nhiều phông chữ đẹp. Ví dụ các hội nhóm designer thì có chia sẻ rất là nhiều. Nó sẽ ở dạng bạn chỉ cần tải về máy tính và sau đó thì tải lên Canva. Vậy thì cách làm như thế nào? Thì bạn làm như sau. Ở phần trang chủ thì bạn vào chữ bộ thương hiệu, kéo xuống. Thì ở đây có chữ là tải lên phông chữ, bạn bấm vào. Và sau khi mà đây là hai phông chữ mà mình đã tải về và nó sẽ ở dạng folder như thế này, thì bạn chọn một phông này để tải lên, bấm open, tiếp tục open tiếp. Vì ở đây có hai phông này, đây bạn sẽ chọn cái mà có hình chữ text ở đây, bấm open để tải lên. Vui lòng xác nhận những điều sau: có quyền mic của mình, có tải lên, đang tải lên tệp. Rồi, vậy là phông chữ này của bạn đã được tải lên rồi, và tên của nó bắt đầu là FVN Black Orchid. Thì để có thể sử dụng phông chữ này thì giả sử như này, bạn vào thêm trang, bạn chọn một chữ này, Ctrl V, thì bạn phải làm cho mình một thao tác, đó là reload lại trang này để nó cập nhật phông chữ mới của mình. Bạn xuống đây bạn sẽ sửa phông chữ này thành phông chữ mới của mình, đó là SVN. Đây chính là phông chữ mà bạn vừa tải lên khi nãy. Rồi lại đó, và nó đã lên cái kiểu phông chữ mới này rồi. Thì đó là cách để tải phông chữ lên Canva. Nếu mà bạn mua tài khoản Canva của mình thì mình sẽ tặng bạn 1.000 phông chữ. 1.500 phông chữ đẹp. Thông tin liên hệ của mình ở bên dưới của video, bạn có thể liên hệ để được mình hỗ trợ bất cứ lúc nào.